Da nhạy cảm, mình nghĩ là chúng ta đang dùng sai từ này. Tại vì da nhạy cảm nghe như là da dầu, da khô, da hỗn hợp thiên dầu, da hỗn hợp thiên khô, một thứ mà sinh ra đã có và chúng ta phải sống chung cả đời. Thường thì da nhạy cảm là một phản ứng của da, là trạng thái mà ở đó làn da chịu đựng một thứ gì đó quá lâu. Và trạng thái thì mình có thể chữa được, mình có thể kiểm soát nó được. Trong video này mình sẽ giải thích cho bạn 4 lý do vì sao mà da trở nên nhạy cảm như vậy, điều gì thực sự xảy ra đằng sau, và 4 bước để chữa lành da nhạy cảm. Bước thứ tư sẽ làm bạn bất ngờ. Chào bạn, mình là Thủy Lindsay. Basic của mình là kỹ sư công nghệ sinh học. Thì mình có hơn 10 năm làm việc trong mảng cung cấp nguyên liệu cho các brand. Một phần công việc của mình lúc đó sẽ là đọc từng dòng dữ liệu phía sau của từng cái nguyên liệu được đưa vào sản phẩm rất lâu trước khi nó đến được tay các bạn. Đó là lý do mà mình thấy cái gap, cái khoảng cách giữa dữ liệu, cái data thực tế và cái được quảng cáo trên bao bì. Nếu bạn click vào video này vì tò mò muốn biết top 10 sản phẩm đang viral hot trend cho da nhạy cảm thì video mình không làm nội dung đó. Tuy nhiên, nếu bạn muốn một cái kiến thức khoa học có thể sử dụng được cả đời cho bất kỳ da của bạn đang ở giai đoạn nào thì video của mình sẽ dành cho bạn. Mình muốn bắt đầu video bằng một vòng lặp mà nhiều người trong các bạn có thể sẽ nhận ra. Giả sử như da bạn đang bị mụn, bạn bắt đầu xài serum benzoyl peroxide hoặc là salicylic acid BHA. Sau 1 đến 2 tuần, da đỏ, rát, bong tróc, bạn đi đến kết luận chắc da mình không hợp cái hoạt chất này, hoặc da mình đang nhạy cảm, mình đang xài nồng độ quá cao. Bạn chuyển qua dùng kem phục hồi da. Sau một thời gian da đỡ nhưng mà vẫn mụn, bạn chuyển qua xài một hoạt chất khác, ví dụ như là nhóm hoạt chất dẫn xuất của retinol. Sau đó 1 đến 2 tuần da vẫn đỏ rát bong tróc, lặp đi lặp lại vài ba lần, bạn đi đến kết luận là da mình nhạy cảm. Bây giờ nhìn kỹ lại nha, qua mỗi vòng lặp tụi mình đều thêm vào, tụi mình không có giảm bớt đi. Nào là serum cấp ẩm, serum phục hồi da, mặt nạ cấp ẩm, mặt nạ phục hồi da, kem dưỡng phục hồi da. Da đang kêu cứu vì nó quá ngột thở thì phản ứng của tụi mình lại là thêm nhiều hơn. Mình cũng không hơn gì mọi người hết. Thực ra ngày xưa mình đã từng như vậy và phản ứng của làn da mình là đây. Đó là lý do mà mình làm video này để chia sẻ với mọi người cái kiến thức khoa học phía sau khi mà mình ở trong cái ngành nguyên liệu mỹ phẩm hơn 10 năm. Trước khi đi tiếp, mình muốn nói rõ một điều, đó là có một số người da họ nhạy cảm là thật. Ví dụ như viêm da cơ địa là tình trạng bệnh lý đã được bác sĩ da liễu thăm khám rõ ràng, thì video của mình sẽ không nói về vấn đề đó. Tuy nhiên, 90% những người mà mình gặp nói với mình là da chị nhạy cảm quá, da em nhạy cảm quá chị ơi, thì chủ yếu da nhạy cảm là do phản ứng với việc chăm sóc da sai cách. Mình đi vào phần thứ nhất, thứ đang hỏng là gì? Đây là điều mà mình chưa thấy một brand, một bài review hoặc là một bài báo thưởng thức nào nói được, đó là tổng quan làn da nó duy trì được chức năng là nhờ 3 yếu tố. Mình coi đây là hàng rào bảo vệ da nha. Thứ nhất, đó là hệ vi sinh vật tự nhiên trên da. Thứ hai là pH ổn định tự nhiên của da mình. Thứ ba là hàng rào bảo vệ vật lý của da. Bạn hình dung cái lớp bảo vệ da vật lý này giống như là một bức tường gạch, trong đó các tế bào da là những cái lớp gạch xếp chồng lên nhau, thì gạch liên kết được với nhau là bằng vữa. Vữa ở đây là nhóm hỗn hợp gồm có 3 chất chính, đó là ceramide, axit béo và cholesterol, trong đó ceramide chiếm một nửa. Và điều quan trọng ở đây là thành phần quan trọng không kém cái hàm lượng của từng chất trong đó. Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng bôi sai hàm lượng 3 chất này lên da đang tổn thương, thậm chí làm da tổn thương hơn. Nghĩa là dòng chữ có chứa ceramide trên nhãn không đủ để phục hồi da của bạn. Ceramide đứng một mình ở một hàm lượng thấp, không đủ để phục hồi hàng rào bảo vệ da, mà nó chỉ ở đó để làm nhiệm vụ duy nhất, đó là marketing. Khi lớp vữa trên da bạn yếu đi thì có 2 việc xảy ra. Thứ nhất là nước thoát ra bên ngoài làm cho bạn cảm thấy da khô, ngứa. Thứ hai là cái hàng rào yếu, thành ra những chất mà bạn bôi lên da ngay lúc đó đều tác động lên da một cách mạnh hơn, làm cho bạn cảm thấy là da châm chích, đỏ, rát, bong tróc. Da bạn không đột nhiên trở nên nhạy cảm mà là nó đang phản ứng mạnh hơn với những yếu tố khác khi mà làn da đang mỏng. Bây giờ mình đi tới phần quan trọng, đó là cái gì đang phá bức tường này, thì mình sẽ liệt kê 4 thủ phạm, trong đó có 2 thủ phạm chắc chắn là mọi người rất ít khi ngờ tới. Thủ phạm thứ nhất, mình nghĩ cái này ai cũng đoán ra, đó là xài axit hoặc là retinol hoặc là một loại hoạt chất khác ở nồng độ quá cao. Nhưng mà thường thì cái này không phải là yếu tố duy nhất và cũng không phải là nguyên nhân chính làm cho da bạn nhạy cảm. Số 2, cái này thường được marketing nói nhiều nhất này, đó là không hương liệu, không tinh dầu.
Tuy nhiên không hương liệu, không tinh dầu chưa chắc đã là một bảo chứng để cho da ít nhạy cảm nha. Một số chất thường nằm ở cuối cái bảng thành phần, nơi mà mọi người ít để ý nhất, nó vẫn gây kích ứng. Mình có làm một cái video để check chất nào gây kích ứng trên da của mình. Mọi người click vào cái video đó để biết thêm chi tiết nha. Thủ phạm số 3 đó là tẩy da chết quá thường xuyên. Thường thì không phải là do xài nồng độ cao, mà là do hàng rào bảo vệ da của mình cần nhiều thời gian để tự phục hồi lại. Nhất là sau khi mà nó đã yếu đi một lần thì nó cần nhiều thời gian hơn. Tẩy da chết 2 đến 3 lần một tuần nghe hợp lý, nhưng mà đối với da nhạy cảm, đối với da mà hàng rào bảo vệ da đang yếu, việc này vô hình chung làm cho cái hàng rào bảo vệ da càng yếu hơn, da càng nhạy cảm hơn. Thủ phạm thứ tư, cái mà ít ai ngờ tới nhất, đó là bước làm sạch da. Thường thì những cái sản phẩm làm sạch có chứa hàm lượng cao của chất hoạt động bề mặt. Điều mà không ai nói tới đó là chất hoạt động bề mặt, ngoài làm sạch những cái bụi bẩn, dầu nhờn ở trên da, nó còn lấy đi cái lớp vữa, cái lớp axit béo, ceramide và cholesterol trên da. Tại vì nó không có phân biệt được cái dầu nào là dầu thừa, cái nào là lớp vữa trên da. Do đó bước làm sạch sai làm cho cái da mình nhạy cảm, da mình yếu đi. Nói cách khác, trong một chu trình chăm sóc da, bước làm sạch bạn lấy đi cái lớp hàng rào bảo vệ da, bước chăm sóc serum, kem dưỡng, bạn bôi cái lớp phục hồi. Vô hình chung điều này cứ lặp đi lặp lại và làn da mình không thể nào mà khỏe được. Và thường thì làn da nhạy cảm, hàng rào bảo vệ da bị yếu đi là do cả 4 yếu tố mình vừa nêu gộp lại với nhau, không phải là do một yếu tố duy nhất. Phần tiếp theo chúng mình sẽ cùng tìm hiểu 4 bước chăm sóc da cho da nhạy cảm để phục hồi lại hàng rào bảo vệ da ha. Bước thứ nhất là làm sạch da, bao gồm cả tẩy trang và rửa mặt. Thường thì yếu tố này bị xem nhẹ tại vì nó không có cái yếu tố dưỡng ở trong đó. Tuy nhiên như mình nói lúc nãy, rửa mặt, làm sạch da là một trong 4 yếu tố quan trọng làm cho hàng rào bảo vệ da bị yếu đi, dẫn đến da nhạy cảm. Trong phần này sẽ có 4 điểm cần chú ý. Thứ nhất là cái lực chà sát trên da. Mình dùng cái miếng bông tẩy trang để làm ví dụ luôn ha. Mọi người áp lên cái da của mình trong khoảng 10 đến 15 giây. Miếng bông này là bông đã được thấm với nước tẩy trang nha. Mình áp lên làn da của mình khoảng 10 đến 15 giây. Sau đó massage nhẹ để cho làm tẩy đi cái lớp trang điểm, lớp chống nắng hoặc là lớp bụi bẩn. Bước tiếp theo, cái thứ hai là cái mà mọi người thường bị nhầm nhiều nhất, đó là cần phải rửa lại sau khi dùng nước tẩy trang. Thường thì nước tẩy trang cũng có chứa một hàm lượng lớn những cái chất hoạt động bề mặt, mà như mình nói, chất hoạt động bề mặt lưu lại trên da không phải là một chất dưỡng mà lưu lại trên da thì nó là không tốt. Điểm tiếp theo cần lưu ý đó là dầu tẩy trang chưa chắc đã là dịu nhẹ hơn, mà là cái dầu gì, tỷ lệ của cái dầu đó như nào, thành phần của cái dầu, cái cách nó hòa tan cái bụi bẩn bã nhờn trên da mới là yếu tố quan trọng. Điểm thứ 4, mình nghĩ cái này cũng đã được nói nhiều, đó là chọn sữa rửa mặt có độ pH axit 4.7 đến 5.5 sẽ phù hợp với cái da của mình. Chọn cái hệ rửa mặt dịu nhẹ nếu mà da đang nhạy cảm. Một bước để kiểm tra ngay đó là nếu sữa rửa mặt mà bạn rửa mặt xong da châm chích, bong, tróc thì nó là dấu hiệu chứng tỏ là sữa rửa mặt đó đang lấy đi quá nhiều của cái da bạn. Bước thứ hai đó là dưỡng ẩm. Nếu da bạn đang nhạy cảm, đang cần phục hồi da thì chọn serum hoặc kem có chứa cả 3 thành phần ceramide, cholesterol và axit béo. Và để ý cái hàm lượng của nó, nếu mà nó nằm tốt luốt tận sau cái bảng thành phần, sau cái chất bảo quản hoặc là sau hương liệu thì thành phần của nó quá ít, nó không đủ để hoạt động trên da của mình. Bạn xem cả video này để biết cách đọc thành phần của một cái nhãn mỹ phẩm và lựa chọn cho chính xác nha. Bước thứ 3 đó là xài kem chống nắng, là bước tối quan trọng không được bỏ qua. Thường mình thấy một sai lầm đó là mấy bạn mà da đang nhạy cảm, da mụn, mọi người bỏ qua không xài kem chống nắng nữa. Lý do là không chọn được cái kem chống nắng phù hợp với da mụn. Thì trong kênh của mình có để cái video là chọn kem chống nắng cho da mụn, mọi người click vô để tìm hiểu nhé. Mình nói bước chống nắng nó quan trọng, đặc biệt đối với da nhạy cảm, hàng rào da đang yếu. Tại vì sau khi da đang yếu, hàng rào da bị tổn thương thì cái phản ứng viêm khi mà tia UV chiếu vào nó càng mạnh hơn, nó càng làm cho da bị tổn thương nhiều hơn. Bước 4 đó là không làm gì cả, mình không đùa. Thực ra đây là bước khó nhất mà mình cần phải giữ trong vòng khoảng 6 đến 8 tuần để cho làn da nó phục hồi lại. Tại vì mình hiểu khi mà da mình đang nhạy cảm, đang yếu, mình luôn luôn muốn bổ sung cái gì đó cho nó.
Sau thời gian 6 đến 8 tuần, mọi người hãng bôi thêm 1 hoặc 2 loại sản phẩm mới. Khi đó cái da của mình phản ứng với cái kia như thế nào, mình sẽ biết ngay là cái kia nó có hợp với da của mình hay không. Mình muốn dành 1 phút cho nhóm khán giả khác của mình, đó là nếu bạn đang làm spa hoặc là bạn đang bán mỹ phẩm, sản phẩm skincare. Thường thì một số khách mình sẽ gặp là đi liệu trình được một vài lần xong không quay lại nữa, hoặc là đi liệu trình sau nửa năm quay lại da yếu, da tổn thương hơn. Thì cái mà mình đã bỏ qua đó là bước đánh giá tình trạng da ban đầu, thay vì xài vào rất nhiều treatment, rất nhiều liệu trình nhưng mà không hiệu quả trên da, làm da bị tổn thương hơn. Bạn không mất khách vì kỹ thuật của bạn không tốt, không mất khách vì liệu trình của bạn không chất lượng, mà là cái đầu tiên, cái bước đánh giá làn da quan trọng nhất đã bị bỏ qua. Nếu bạn chỉ nhớ được một điều duy nhất từ video này thì da nhạy cảm không phải là một thứ tồn tại vĩnh viễn, mà là một trạng thái, một phản ứng kích thích của da. Để phục hồi da, chỉ cần làm cho mình các bước làm sạch, dưỡng ẩm, chống nắng, chỉ như vậy sau 6 đến 8 tuần để xem làn da của mình nó có ổn hay không, rồi hãng thêm các bước tiếp theo. Nếu bạn muốn kiểm tra xem cái kem dưỡng hoặc serum của mình có đủ 3 nhóm lipid hoặc là những nhóm hoạt chất khác không, thì mình có để INSI decoder miễn phí trong phần mô tả của kênh của mình hoặc là mô tả của video. Video này tới đây là hết. Bạn nhớ click follow để đón xem những video tiếp theo nha. Nếu mà bạn có câu hỏi hay là có điều gì không rõ, nhớ comment ở bên dưới mình sẽ trả lời kỹ hết nha.